Ok các bạn, thì mình vừa mới lắp đặt xong cái dispo zin nha các bạn. Nè các bạn xem nè, nó có ký hiệu ba ngọn núi với lại cái dãy số nè các bạn. Đó, thì bây giờ mình sẽ nổ máy để các bạn so sánh nghe thử cái tiếng bô nó có khác gì so với lại cái bô Trung Quốc lúc đầu không ha. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì ngày hôm nay mình có một bất ngờ khi nhận được một món quà từ một người anh trai cùng đam mê xe Simpson đến từ miền Bắc Việt Nam, tỉnh Hải Dương ha các bạn. Đây, anh ấy gửi mình món quà này nè các bạn. Đó, thì anh ấy có nhắn trước với mình là anh có một ít phụ tùng xe Simpson muốn chia sẻ đến mình, nhưng mà không nói là phụ tùng gì, cho nên mình cũng khá là tò mò cũng như là bất ngờ về cái kiện hàng này. Ok, thì mình cũng muốn nhân cái video này chia sẻ với các bạn cái sự tò mò và bất ngờ đó. Chúng ta sẽ cùng mở kiện hàng này ra và xem anh trai tỉnh Hải Dương gửi mình những món phụ tùng nào ha các bạn. Ok, bắt đầu thôi. Wow. Thôi, nó gửi mình một cái đuôi bô nè các bạn. Ở trong là có luôn cả tiêu bô luôn. Cái đuôi có số, có ký hiệu này nọ đàng hoàng nha các bạn, zin á. Rồi để xem cái món nào ở đây. Wow, đây là một cái cốt bánh sau. Đây, cốt bánh sau các bạn. Đây là cái cốt bánh trước. Wow, tuyệt vời. Ok các bạn, thì bây giờ là mình sẽ tiến hành lắp đặt cái dispo này vào trong cái thân bô hiện tại trên xe của mình ha các bạn. Thì mình muốn so sánh cái tiếng nổ khi mà lắp đặt cái dispo này vào trong cái thân bô mà hiện tại trên xe của mình. Tại vì hiện tại trên xe mình là đang sử dụng bô Made in China đó bạn, bô Đài Loan, Trung Quốc đó. Thì các anh em người ta nói là bô zin như thế này nè, cái tiếng nổ nó sẽ hay hơn so với lại bô Trung Quốc đó. Thì bạn xem nè, phân biệt nè, nó đâu có cái chữ số hay là ký hiệu gì đâu các bạn. Còn khi mà bô của Đức á, là sẽ có cái số nè, cũng như là cái ký hiệu mà các anh em người ta hay nói đó là ba ngọn núi đó. Đó. Rồi, ok, giờ mình sẽ tiến hành. Trước tiên mình sẽ nổ máy để các bạn nghe lại cái tiếng bô Trung Quốc nha các bạn. Thì cái này mình nghe nhiều lắm rồi, nhưng mà thôi để mình nổ máy lại cho bạn xem ha. Các bạn, khói quá. Rồi, ok các bạn, thì mình vừa mới lắp đặt xong cái dispo zin nha các bạn. Nè các bạn xem nè, nó có ký hiệu ba ngọn núi với lại cái dãy số nè các bạn. Đó, thì bây giờ mình sẽ nổ máy để các bạn so sánh nghe thử cái tiếng bô nó có khác gì so với lại cái bô Trung Quốc lúc đầu không ha. Ok. Rồi, mời cameraman đứng lên, đứng sát đây nha. Rồi, khi mình nổ máy cameraman quay nha. Rồi, bạn nghe cái tiếng bô này, cameraman đưa sát đến cái bô. Đó, các bạn thấy không? Nó cái tiếng bô nó rất là êm nha các bạn. Đó. Rồi, ok các bạn, như vậy là mình cũng vừa mới test cái âm thanh sau khi mình lắp đặt đuôi bô zin cho xe Simpson S51 của mình. Thì bạn cũng thấy cái sự khác biệt, đó là khi mình lắp
cái đuôi bô zin này cái tiếng nổ nó sẽ nhỏ hơn, đó là nhờ cái chất liệu cấu thành đuôi bô cũng như là cái phần tiêu bô bên trong đó. Còn đối lại cái đuôi bô Trung Quốc mà lúc nãy mình đã test trước cho bạn xem đó, các bạn thấy không, cái tiếng nó rất là lớn, mặc dù nó đã có cái tiêu bô rồi nhưng mà có vẻ như nó không ăn thua luôn, rất là lớn và chói tai, khác hẳn so lại cái đuôi bô này. Đúng là không có gì mà qua được đồ zin hết ha các bạn. Ok các bạn, thì mình xin phép được kết thúc video tại đây. Thì mình cũng xin cảm ơn anh trai đến từ Hải Dương, xin được giấu tên, là đã có một chút quà phụ tùng siêu sinh kỷ niệm đến mình. Thì là hẹn anh là có dịp đến với mảnh đất Hải Dương, anh em mình sẽ cùng giao lưu với nhau ha. Thì mình xin nhắc lại là anh đã tặng mình đó là một cặp cốt bánh trước và bánh sau xe Simpson các bạn đó, với lại đặc biệt là một cái đuôi bô zin Đức là có logo và số hiệu đàng hoàng luôn các bạn đó. Thì mình cũng đã test cho bạn xem rồi đó. Rồi thì là mình rất cảm ơn các bạn là trong thời gian qua là đã đồng hành cùng với kênh Simpson Sài Gòn Channel. Thì mình mong rằng các bạn sẽ tiếp tục follow và subscribe kênh của mình để mình có thêm nhiều động lực ra thêm nhiều video mới hay hơn nữa. Rồi thôi, tạm biệt các bạn, bye.